Hello mọi người, hôm nay là một ngày thật đặc biệt, chính là kỷ niệm 41 năm ngày cưới của ba mẹ Helen. Cùng Helen vào bếp và làm một bữa cơm gia đình thật ấm cúng để cả nhà cùng chung vui nhé. Đây là tấm hình cưới từ 41 năm trước của ba mẹ Helen nè. Không biết có phải là vì đó là ba mẹ của mình không, nhưng mà thật sự là Helen chưa thấy couple cô dâu chú rể nào đẹp đôi như vậy luôn. Còn đây là gia đình của Helen bây giờ, đông vui hơn hẳn luôn ha. Hôm nay Helen sẽ cố gắng nấu những món ăn hấp dẫn và trình bày như ở nhà hàng để mừng ngày đặc biệt của ba mẹ nha. Thực đơn sẽ gồm có salad cá ngừ, cá hồi lúc lắc, nấm rim dừa ăn với cơm gạo lứt. Mình sẽ bắt đầu luôn nha. Vì ba mẹ Helen đã có tuổi nên đang chuyển qua chế độ ăn hạn chế thịt và tăng cường rau củ thanh mát, giảm thiểu muối, chất béo và dầu để tốt cho sức khỏe hơn. Vì vậy bữa ăn hôm nay thì chỉ có cá và các loại rau củ thanh đạm thôi nè. Với sự trợ giúp của gia vị bí mật chính là sản phẩm dầu hào Maggi nấm hương, Helen tin là mình có thể nấu được những món hấp dẫn như nhà hàng để mời ba mẹ đó. Với món cá hồi lúc lắc, Helen chọn miếng cá hồi có màu cam tươi tắn và vân mỡ phân bố đều. Thịt cá thì nhìn mịn màng, ấn vào thấy có độ đàn hồi rõ rệt là cá hồi ngon. Tránh chọn những miếng có thịt nhũng và cá màu nhợt nhạt hoặc là quá đậm, vân mỡ rời rạc là cá không tươi nha. Để giảm độ tanh cho cá thì Helen sẽ ngâm 10 phút với sữa tươi. Sau đó thì sẽ cho ra và thấm ráo, rồi cắt cá thành những khối vuông vừa ăn. Ướp cá hồi với chút tiêu và xíu hạt nêm. Để món cá có độ bóng bẩy, óng ánh ngon mắt, Helen sẽ cho thêm một muỗng canh dầu hào nấm hương Maggi. Sản phẩm làm từ nấm hương tự nhiên nên có hương nấm rất thơm, vị thanh ngọt và chay mặn đều dùng được. Trộn đều và ướp trong vòng 5 phút để cá ngấm gia vị nha. Nguyên liệu tiếp theo là ớt chuông và hành tây. Ớt chuông thì bạn nên chọn quả có lớp da trơn nhẵn và căng bóng, đều màu, tươi tắn và quả vẫn còn giữ cuống. Khi cầm lên cảm giác chắc tay. Còn món xào thì Helen sẽ chọn ớt chuông đực, tức là những quả có phần đáy được chia ra làm 3 thùy. Những quả này thì thường rắn chắc và có vị nồng thích hợp để đem xào nấu, sẽ cho ra hương vị đậm đà và ngon hơn. Những quả có đáy chia làm 4 thùy thì thường có vị dịu ngọt và thích hợp để làm salad hơn nè. Trong món này thì mình sẽ cắt ớt chuông xanh, đỏ và hành tây thành khối vuông tương tự như là cá luôn nha. Với món nấm rim dừa thì thời gian nấu sẽ lâu nhất, cho nên mình sẽ làm đầu tiên. Phi thơm hành tím thái lát, cho phần nấm và củ dừa để ướp dầu hào nấm hương Maggi vào, lên thơm lừng. Thêm chút nước dừa tươi rồi đun 25 phút ở lửa vừa đến khi nước sốt keo lại, áo lớp màu bóng bẩy lên từng cây nấm và miếng cơm dừa là được rồi nè. Rắc thêm ít tiêu nữa là xong. Chà, hấp dẫn quá xá luôn. Với phần cá hồi lúc lắc thì Helen sẽ đun nóng bơ trong chảo và cho tỏi đập dập vào phi thơm. Sau đó áp chảo cá hồi cho các mặt săn lại rồi vớt cá ra dĩa riêng. Thêm xíu dầu ăn và cho ớt chuông, hành tây vào xóc đều. Thêm một muỗng canh dầu hào Maggi nấm hương, một muỗng cà phê tương ớt, một muỗng cà phê tương cà và xóc nhanh tay cho sốt bám đều lên các nguyên liệu. Cho cá vào trở lại, xóc nhẹ tay rồi rút ra dĩa là sẵn sàng để thưởng thức rồi. Cuối cùng Helen làm nhanh một phần salad cá ngừ. Cứ sắp lên dĩa lần lượt các loại salad, cá ngừ ngâm dầu, trứng luộc, hành tím thái lát, cà chua bi, một ít ô liu đen và bắp hạt, xen kẽ đủ màu sắc cho đẹp mắt nha. Dưới nước sốt Helen pha theo công thức trên màn hình là auto ngon luôn nè. Mọi thứ đã sẵn sàng rồi, để Helen mời cả nhà vào thưởng thức nhé. Chà, món nào cũng thơm ngon, lại bóng bẩy óng ánh. Cả nhà thấy có chuẩn nhà hàng chưa? Helen thực sự cảm thấy may mắn và biết ơn cuộc đời này vì ngày ấy đã để ba mẹ gặp nhau và quyết định bước vào cuộc hôn nhân. Nhờ đó Helen mới có một gia đình đáng yêu như thế này ngày hôm nay. Cảm ơn ba mẹ vì đã luôn tin tưởng và yêu thương nhau, nỗ lực hết mình để mà các con có một tuổi thơ êm ấm và một hành trình trưởng thành tươi đẹp và hạnh phúc. Bây giờ Helen sẽ vào cùng ăn với gia đình nha. Cảm ơn mọi người đã xem hết video. Xin chào và hẹn gặp lại. Bye bye.